Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Quy Linh xin kính chào quý vị. Chúng ta lại gặp nhau trong một chương trình rất là nhân văn. Một chương trình luôn luôn đem đến niềm vui hạnh phúc cho những mảnh đời bất hạnh. Đặc biệt là những trẻ em mồ côi cha hoặc mồ côi mẹ. Có những em mồ côi cha luôn lẫn mẹ thưa quý vị. Hoàn cảnh vô cùng khó khăn và ngặt nghèo. Chính vì thế xuất hiện chương trình Mắm Gia Đình Việt che chở, truyền những năng lượng yêu thương tích cực đến các em. Mong rằng các em sẽ vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Chương trình Mắm Gia Đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì như thường lệ, chúng ta sẽ gặp gỡ hai khách mời. Xin mời quý vị một tràng pháo tay chào đón ca sĩ Hoàng Bách và Á hậu Lệ Hằng. Chào Hoàng Bách, chào Lệ Hằng. Rất vui được chào đón hai bạn đến với Mái Ấm Gia Đình Việt. Hy vọng các bạn cũng sẽ là một trong những mảnh ghép của Mái Ấm Gia Đình Việt để che chở cho những mảnh đời bất hạnh trong cuộc sống này. Hồng Bách rất là hạnh phúc lại được có mặt ở đây cùng với quý vị, và hy vọng là hôm nay Lệ Hằng cùng với Hoàng Bách sẽ chơi thật là tốt để hỗ trợ các bạn bớt khó khăn trong cuộc sống. Em với anh đấu nhau đó. Vậy hả? Thế thì không nhường đâu nha. Thật sự là trước khi tham gia chương trình thì Hằng có hỏi là khách mời lần này là ai, thì chương trình rất là giấu, chương trình giấu không cho Hằng biết. Cái xong là đến đây em mới thấy là Hoàng Bách, không biết là tí nữa hai anh em mình đua như thế nào đây. Tại vì lâu lắm rồi em không có tham gia chương trình. Không sao, chân em dài hơn chân anh. Chân em dài hơn chân anh. Chắc em nhiều lợi thế hơn đó. Thật ra các bạn không đấu nhau cả, mà chúng ta đang hỗ trợ cho cả ba gia đình. Chúng ta cùng hợp sức với nhau để chiến thắng được thời gian, để chiến thắng được thử thách, để đem đến những cái quyền ưu tiên cho cả ba gia đình thôi. Nếu giải thưởng lớn nhất có được dành cho ba gia đình cùng một lúc không? Không. Đó là một cái điều phải nói là chúng ta cũng rất là trăn trở, bởi vì cuộc thi nào cũng thế, cũng có đội thắng và đội không thắng. Chính vì thế các bạn, đây là một cái thử thách nó phải công bằng cho cả ba đội. Các bạn tham gia với đội thứ nhất thì các bạn cũng phải dành sức cho đội thứ hai, và các bạn cũng phải dành sức cho cả đội thứ ba. Vậy là đua thời gian thôi chú. Đúng rồi, đua thời gian. Và gia đình nào cũng đáng thương cả, gia đình nào cũng khó khăn cả. Chúng ta rất là công bằng, đây là luật chơi, nó phải rõ ràng ha. Rồi, một lần nữa thì cảm ơn các bạn đã vượt một đoạn đường khá xa để đến đây tham gia với chương trình. Trước khi chúng ta gặp những cái thử thách khó khăn nào đó thì Quỳ Linh chưa biết, nhưng bây giờ mình làm quen với ba gia đình trước đi. Quỳ Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng Hoàng Bách và Lệ Hằng đến với hoàn cảnh gia đình đầu tiên. Con tên Nguyễn Hoàng Bảo Huy, năm nay con 10 tuổi. Con học lớp 5, trường tiểu học và trung học cơ sở Am Cường. Hiện tại con đang sống cùng hai ba và các em. Tôi tên là Huỳnh Văn Thuận, 67 tuổi, sống tại Phú Lộc, Hàm Cường, Hàm Thuận Nam. 4 đứa cháu ngoại, một đứa lớn thì bữa nay 13 tuổi, còn đứa thứ hai là 9 tuổi, còn đứa thứ ba là 3 tuổi, còn đứa thứ tư là 7 tháng. Mẹ Bảo Huy mất vì căn bệnh ung thư đó. Qua quá trình bệnh thì cũng có chạy đầu này chạy đầu kia, rồi bệnh nó nặng quá, nó đã qua cái giai đoạn cuối rồi là hết chữa được, nó bị vỡ lòng ngực. Lúc đó mẹ ở bệnh viện mẹ về, lúc đó mẹ thở oxy, mẹ nằm im đó cái ậu cũng buồn. Những ngày sinh nhật của con, mẹ thường mua bánh kem với quà cho con, nhưng mẹ có mua đồ chơi vậy cho con thôi. Giờ con không còn bánh kem nữa, con với con mẹ sống lại với con nữa. Nhớ mẹ thì con lên bàn thờ thắp nhang cho mẹ, cầu cho mấy em con khỏe mạnh, không có bệnh gì hết. Ba của bé thì đi làm mướn, rồi đi cắt thanh long, rồi ai kêu gì làm đó. Tôi thì là bị bệnh huyết áp với lại bệnh phổi, sức khỏe thì cũng yếu. Còn vợ tôi thì là hai cái chứng bệnh là động kinh là một, cái thứ hai nữa là bị bệnh tim. Tôi thì là vừa rồi cũng có đi cấp cứu một lần, sức nó yếu quá, nó mệt sẵn cái rồi
phải đi bệnh viện. Có lúc ông ngoại làm xong vậy ông ngoại nằm miết tới chiều luôn. Con sợ ông cũng đi giống vậy con. Cái lúc ông ngủ rồi con có tưởng là ông đi rồi. Với cái tình hình mà bệnh của hai ông bà già vậy thì nuôi cháu nó được ngày nào hay ngày đó. Tôi tên là Lê Văn Tư. Hiện nay tôi đang công tác ở Ủy ban nhân dân xã Nam Cường, chức vụ là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã. Qua cái khảo sát đánh giá cũng như là cái nhìn nhận thì gia đình của bé Bảo Hy này là cũng là rất là trường hợp rất là khó khăn của địa phương của xã. Trong đó thì mẹ của cháu là trường hợp rất là đặc biệt. Hiện nay thì đã bệnh, đã mất. Ông bà của bé thì cũng đã già lớn tuổi. Ba của bé thì hiện nay thì cũng là một người làm lao động, cũng đi cắt thanh long rồi làm rẫy làm thanh long ở gia đình. Đó là cái kinh tế chính của gia đình thôi chứ còn không có cái thu nhập gì thêm. Với vai trò trách nhiệm của địa phương thì rất là mong muốn các mạnh thường quân cũng như là các nhà hảo tâm cũng như là chương trình sẽ có một cái nguồn hỗ trợ kinh phí cho bé để mà giúp cho bé trong vấn đề học tập cũng như là tạo điều kiện cho bé để mà có một cái điều kiện để mà vươn lên trong cuộc sống cũng như là tất cả cái điều kiện cần thiết nhất để bé sau này có một cái tương lai vững chắc. Ở nhà con thường ru em ngủ vào giữa hai em, con Kim không pha sữa. Bảo Huy thì nó lớn rồi nó cũng hiểu là nó cũng cố gắng học hành để vui lòng cho ông ngoại bà ngoại. Lúc mơ con trở thành một giáo viên nó vậy, cho các em học sinh rồi con về con dạy cho mấy em của con. Con mong ước ông bà không có bệnh tật gì hết, để ông bà chăm lo cho con. Hứa với ông bà là con sẽ học được giỏi để có công ăn việc làm, để có tiền con về cho ông bà. Chào bà, chào đón gia đình chúng ta đến với chương trình ngày hôm nay. Nào đưa cô bồng cho con. Bồng cho nhau. Yêu quá. Trời ơi, cưng quá trời cưng luôn. thấy ghét không? Ghét nhờ. Tội nghiệp anh Hai quá. Này anh Hai hả? Rồi anh Ba. Con tên là gì nào? Con tên Nguyễn Hình Bảo Hân. Con mấy tuổi? 9 tuổi. 9 tuổi. Rồi con lại đây. Con tên là gì? Chữ. Hả? Con tên gì? Dạ. Bảo. Con mấy tuổi? Chữ. Nó nói bú. Rồi bú nó còn bú sữa mà. Còn nhỏ quá hả? Dạ. Con mấy tuổi con? Dạ 2 tuổi rồi. 2 tuổi biết nói chưa? Chưa. Hả? Chưa. Hả? Hèn chi chú hỏi nó không nói. Con mấy tuổi con? Con mấy tuổi con? Sợ quá chú Linh. Chào con. Ôi thiệt. 8 tháng rồi. Nhìn cái hình thôi là mình thấy chịu cũng không nổi đâu quý vị. Cười thật ra cười trong đau khổ, cười ngoài mà bụng dạ nó không có vui xíu nào chứ á. Nghĩ sao mà gia đình mà anh Hai đây hả? 11 tuổi. Bao nhiêu tuổi rồi bà? Tôi 68. Sức khỏe bà nay sao? Sức khỏe là coi như tôi là bị bệnh hở van tim. Rồi cái bệnh tiếp theo á cũng như hồi chiến tranh á, rồi cái bị là bơm đạn nhiều quá tại ở phòng căn cứ á. Rồi là bị bơm đạn nhiều quá cho nên là sau này là nó bị cái bệnh đó là hay giật tay giật chân. Cho nên là lúc nào cũng phải có người trong nhà, chứ không có người trong nhà thì không yên tâm. Vậy thì con rể đi làm bao lâu mới về? Con rể thì nó đi làm mà mướn cho người ta xung quanh đó đó. Ai kêu cắt cỏ thì cắt, hay cắt lúa thì cắt, hay là đi cắt thanh long chẳng hạn. Sáng đi chiều về tối ngủ với con bé này. Vâng. Bà ngoại giữ? Bà ngồi giữ ban ngày, còn tối thì nó ngủ với bố nó. Bữa nay ba đứa bé phải đi làm thưa quý vị. Bởi vì nghỉ một ngày làm á là thiếu một bữa gạo ăn, thành ra không phải ráng đi làm. Vâng. Con đi học thì bà cho con nhiêu tiền? Có cho tiền không? Dạ không. Hèn chi nó êm ru. Quy, con đi học thì bà có cho tiền không? Không. Thôi ta khỏi luôn đi, khỏi hỏi. Nhỏ không cho chắc lớn cũng không cho. Rồi ở nhà ai cho em con bú sữa? Con với em Hân. 2 anh em trai.
Rồi sữa mình mua ở đâu? Sữa thì là bố đã đi làm rồi, cái nào mua gạo thì mua, còn cái nào phải dành phần riêng để mua sữa cho cháu uống. Còn là hai ông bà già ở nhà thì tôi thì ông chồng tôi thì làm được 200 trụ thanh long, còn bản thân tôi thì không có làm được gì hết, ở nhà cô cháu thôi. Ủa gì tiền đâu mà lo 4 đứa nhỏ này trời? 4 đứa nhỏ thì coi như mình phải gói gắm hàng ngày. Bố nó đi làm, ví dụ một ngày được 300.000 thì giờ mua gạo đi một phần, còn lại một phần là để dành lo cho thuốc men, rồi là còn chuẩn bị cho năm học tiếp tới. Có được hỗ trợ ở đâu nữa không ạ? Chính quyền địa phương thì cũng có giúp đỡ những cái, có cái mạnh thường quân nào mà người ta ủng hộ cho thì ở chính quyền là người ta cũng là quan tâm đến gia đình, không có giúp gia đình là chẳng hạn gạo hay là thức ăn các món mì tôm vân vân, nói chung các thứ. Vâng. Mẹ con mất lâu chưa Quy? 2 tháng rồi. Mới có 2 tháng nay thôi hả? Chưa, mẹ cháu thì ngày rằm này mới làm tuần 49 ngày. Coi như mẹ cháu sanh cháu được sanh cháu ra là bị bệnh rồi là được gần 1 năm, coi như 7 tháng mấy thì coi như con tôi nó mất. Thì coi như nó ở với tôi từ bây giờ. Trời ơi, mới rồi 2 cháu học này có được trường hỗ trợ không ạ? 2 cháu học thì là cũng được trường là cũng quan tâm, cũng giúp đỡ, chẳng hạn như là các cháu đóng tiền đồ này kia, thì có lúc thì trễ nải thì coi như hiệu trưởng cũng không có ý kiến gì mà để mà buộc cháu phải đóng đủ như thế này thế kia, nhưng mà rồi là cũng có để giúp đỡ làm một cái khoản nào đó. Quy ơi, con đi học về con có giúp bà ngoại làm gì trong nhà không con? Không có. Con làm gì? Trông em với dọn nhà. Trông em dọn nhà luôn, giỏi quá. Con đi học có cho học Trung Anh không? Dạ có. Học lớp mấy? Con học lớp 4. Con đi xe đạp hay đi bộ? Dạ đi bộ. Đi bộ hả? Ủa sao không đi xe đạp? Không có xe đạp. Không có xe đạp hả? Ủa anh con có xe đạp không? Dạ không. Ủa đi bộ không hả? Hai anh em đi bộ hả? Dạ. Bác thấy hoàn cảnh gia đình này sao? Khó khăn quá anh ạ. Không nghĩ tới đúng không? Không nghĩ tới lại khó khăn như vậy. Anh Linh với em thì cũng đã làm rất nhiều chương trình với nhau như này, thì mỗi lần gặp những hoàn cảnh này thì mình đều thực sự là thấy rất là khó khăn. Nếu là mình cũng không biết là phải vượt qua như thế nào. Đúng rồi. Bây giờ bà thì không có sức khỏe, không làm gì hết, bệnh lên bệnh xuống. Ông thì làm chăm sóc mấy cây thanh long, lúc có lúc không. Nói chung là nó cũng bấp bênh ha. Thật ra thì đây là một bài toán cũng khó giải quý vị. Hy vọng rằng là những điều may mắn sẽ đến với gia đình con. Hôm nay đến với chương trình Mắm Gia Đình Việt thì hy vọng là khán giả truyền hình cũng sẽ hỗ trợ chia sẻ phần nào đó khó khăn của gia đình nha. Thưa quý vị, số tài khoản của gia đình em Huy đang chạy trên màn hình. Quý vị cùng nhau chia sẻ một chút gì đó để gia đình em Huy có thể vượt qua khó khăn này. Hy vọng ngày hôm nay chúng ta sẽ chiến thắng để có thể có một phần quà nào đó để chúng ta bớt được những khó khăn trong thực tại. Thưa quý vị, đó là hoàn cảnh gia đình đầu tiên. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị đến với hoàn cảnh gia đình tiếp theo. Con tên là Nguyễn Thị Thu Hà, học lớp 7 trường Trung học cơ sở Hồng Sơn. Năm nay con 12 tuổi. Hiện tại con đang sống với bà nội và em trai. Mẹ con mất vào năm 2015 do bị bệnh tim. Tôi tên là Võ Thị Rựa. Lúc mà mẹ hai cháu mất là đau, rồi đi xuống bệnh viện về, rồi nó ở nhà cũng mấy tháng sau, rồi nó từ từ rồi nó ốm lần rồi nó chết. Lúc con nhấp nhang con nhìn thấy ảnh mẹ, con nhớ mẹ lắm. Đó thì cha con cũng mất vào 2023 vì tắc nghẽn đường ruột. Khi con còn ngủ rồi nghe tiếng lớn ở nhà bà nội, con chạy qua thấy nhà
đông người và bà nội còn khóc. Cô ba nói với con thì là ba chết rồi, con chỉ biết khóc thôi vì ba mất rồi, không còn ai chia sẻ cho con nữa. Lúc đó con tưởng mọi người đùa với con, nhưng không ngờ đó là sự thật. Con thấy bạn bè của ba mẹ con rất là ganh tị. Nhiều lúc con khóc một mình vì ba mẹ mất rồi, không bao giờ sống lại được nữa. Trước á là tôi ở với là con út, như vậy là cha nó mất rồi là tôi thấy bỏ hai cháu, sợ bơ vơ quá tôi về ở lại hai cháu. Tôi thì không có làm gì già rồi, không làm gì, ở gần người ta kêu đi nhổ cỏ gốc thanh long, nếu làm một ngày thì được 180.000, một tháng người ta kêu tôi làm thì ngon lắm thì chừng 2-3 ngày chứ không có được nhiều lắm. Lúc mà ví dụ như tôi thấy người ta ăn mà cái đồ ngon, bánh trái đồ người ta ăn hàng ngày, còn cháu mình không có thì cũng thấy cũng xót lòng. Tôi lo sợ nhất là khi sợ là tôi bệnh đau là không có ai cho cháu nó nương tựa đó. Ước mơ của con đơn giản là việc đến trường. Con nghĩ việc đi học sau này sẽ giúp con có một cuộc sống tốt hơn. Nhà thì siêu, mưa lớn thì dột tẹt, dắt đường cũng sụp xịu hết. Tôi mong muốn là có được cái nhà cho nó cứng cáp cho hai đứa cháu, nó che mưa che nắng. Sau này con sẽ cố gắng kiếm tiền để chăm cho bà nội, bà ngoại và em con. Chào bà, chào hai con. Thế nào con? Qua đây, vô đây con. Chúng ta vừa đến với gia đình đầu tiên á thì mất mẹ, mà gia đình tới 4 anh em còn rất nhỏ. Đến gia đình thứ hai mất luôn cha mẹ luôn, còn của mình bà thôi, mà bà cũng lớn tuổi rồi. Ngôi nhà thì gần như là thiếu trước hụt sau, nó không đủ để che nắng cho mưa cho ba bà cháu nữa. Bà ơi, những cái lúc mà thiếu thốn không có tiền bạc thì sao mình sống bà? Tiền đâu mua gạo, mua thóc, mua đồ ăn cho hai đứa nhỏ. Ở xóm làng đó rồi người ta cũng giúp đỡ, ta cũng cho, rồi bà cháu cũng lay lắc qua ngày. Mỗi lần con nhớ ba mẹ thì con làm gì hả con? Con nhìn lên ảnh thờ ba mẹ. Nhìn ảnh thờ, con nói gì với ba mẹ? Con nói là con nhớ ba mẹ lắm. Nhớ ba mẹ? Dạ. Con hay ngồi khóc nghĩ về ba mẹ không con? Dạ có. Con nhớ kỷ niệm gì của ba với mẹ với con? Ngồi ăn cơm chung. Ngồi ăn cơm chung? Dạ. Rồi ba mẹ thường dẫn đi đâu chơi con nhớ không? Đi vòng vòng sớm chơi. Con có sợ ngày nào đó không còn ai bên cạnh mình nữa không? Dạ có. Lúc đó thì con sẽ làm gì? Con sẽ khóc. Con khóc? Bao lâu rồi bà chưa mua quần áo mới cho con vậy con? Chắc lâu lắm rồi hả con hả? Nè con trai, hồi nãy chú thấy con khóc, con nhớ mẹ nhớ ba đó. Mỗi lần con khóc như vậy thì con hay nói chuyện với bà hay nói chuyện với chị? Dạ con nói chuyện với chị. Con nói với chị hả? Con nói với chị sao con? Con nói gì là chị em nhớ ba quá à. Nhớ ba quá à. Có một kỷ niệm nào ba mua quà gì cho con không? Dạ có. Ba mua cái gì cho con nè? Ba thích
ba biết con chơi tới banh, ba mua cho con một trái. Mua cho con trái banh. Giờ trái banh ở đâu rồi? Ở nhà nội con á. Vẫn còn kỷ niệm của ba mình hả? Dạ. Không biết tương lai của hai con thế nào, nhưng mà chú thấy đúng là cũng mù mịt quá. Bên kia thì dù sao thì vẫn còn cha, vẫn còn người có thể nương tựa. Còn bên con gần như không có gì để nương tựa cả. Chú cũng không biết nói sao hết trong hoàn cảnh này. Lệ Hằng thấy sao? Em buồn quá à. Em biết rồi, em buồn mà em không tham gia chương trình đâu. Em nói thật, tại vì mình nhiều lúc mà mình may mắn mình có nhiều cái bờ vai nương tựa bên cạnh, nhưng mà khi mà tham gia những chương trình này xong rồi xem được hoàn cảnh các em, cái tự nhiên mình thấy cái của mình không biết phải truyền cái cảm hứng cho các em sao để các em vực dậy những cái nỗi mất mát của các em. Mình phải đến với hoàn cảnh thế này, mình phải thấy cái giá trị cuộc sống mình đang có là nó hạnh phúc vô cùng luôn, hạnh phúc vô bờ vô bến luôn đó. Còn Hoàng Bách, bạn đang suy nghĩ gì? Em nghĩ là thôi dù sao thì đây là cuộc sống, nó có rất là nhiều hoàn cảnh khác nhau, và cái quan trọng là bây giờ mình có thể làm được cái gì. Còn những gì nó đã xảy ra thì nó đã xảy ra rồi. Và bây giờ thì cái điều quan trọng là biến những cái nước mắt đó thành nụ cười. Thì em nghĩ là đây là cái cơ hội của tất cả mọi người. Chúng ta có thể làm được cái gì đó nhỏ nhoi thôi, nhưng cũng là một cái sự bắt đầu. Thật ra chúng ta cũng hay khuyên nhau, động viên nhau, hãy biến những cái nước mắt thành những nụ cười. Nhưng nếu rơi vào hoàn cảnh nó không biết làm sao để nước mắt thành nụ cười cả. Bởi nó cũng không thể nào nó thay đổi được điều đó cả. Vấn đề ta chấp nhận với giọt nước mắt đó, khóc nhiều đi, khóc để quên đi tất cả những muộn phiền trong cuộc sống, rồi chúng ta lau nước mắt đi, rồi ta đứng dậy đi tiếp. Tôi nghĩ rằng chúng ta có thể nói như lời động viên đó để chia sẻ, nhưng mà để thành sự thật thì các em còn quá nhỏ để làm được điều đó. Thí dụ như đây còn quá nhỏ, thí dụ gia đình bên kia 4 em còn quá nhỏ. Con ơi, con ước mơ điều gì trong cuộc sống này? Dạ, con ước mơ sẽ thành cô giáo. Con ước mơ thành cô giáo. Dạ. Còn con ước mơ làm gì con trai? Cũng chưa có ước mơ. Con còn quá nhỏ để nghĩ về ước mơ của mình. Con còn quá nhỏ để cảm nhận những nỗi đau, những mất mát trong gia đình của mình. Và tất cả chúng ta đều thấy điều đó quý vị. Làm sao để giải quyết bài toán này khó để cả gia đình chúng ta làm điều đó. Chúng ta cần sự kêu gọi của khán giả, cần sự kêu gọi của cộng đồng. Hãy chia sẻ một chút gì đó. Số tài khoản và điện thoại của gia đình ngày hôm nay cũng đang chạy trên màn hình. Quý vị hãy cùng nhau chia sẻ chúng tôi một chút gì đó để họ vơi đi với những khó khăn đó quý vị nhé. Cảm ơn quý vị. Và chúng tôi thông báo đây là số tài khoản duy nhất trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt quý vị nhé. Không ở đâu có nữa, chỉ có một tài khoản duy nhất thôi. Đó là hoàn cảnh thứ hai. Còn bây giờ Quyền Linh tiếp tục giới thiệu đến quý vị và các bạn hoàn cảnh thứ ba. Con tên là Nguyễn Hoàng Kim Long, năm nay con 11 tuổi. Con đang ở với ông nội bà nội. Gia đình con khó khăn nên là cha con phải đi làm xa. Mỗi năm con chỉ gặp cha vào dịp Tết thôi. Con thường ra ruộng đặt nợp cắm câu để kiếm cá nấu cơm. Cha con mắc cách đây 2 tháng. Con tôi nó lên thành phố nó mặn mà bị tai nạn dao động, nó té giàn giáo. Nhiều đêm nó ngủ nằm lăn qua lăn lại nhớ cái con cực khổ nhỏ, rồi mẹ bệnh nữa, mặn nó gửi tiền gì cho mẹ, rồi không mua thuốc uống, dễ gửi con gửi con Di lại nó má 2 tháng, rồi thấy con nó mập mạp rồi mừng hết chứ. Con ơi, con có mặn, con bảo hộ nghe con. Nó nói má bệnh rồi má không lo, má lo cho con không à. Mà lốt rồi mình không chết mà nó chết. Làm đêm ngủ không được, nhớ cái con nghèo khổ đó được không có ngày sung sướng. Khi những lúc nhớ cha, con thường thắp nhang cho cha và lấy hình cha coi để tâm sự với cha cho đỡ nhớ. Nội con đang nhiều bệnh trong người. Hiện tại nội con đang bệnh đau nhức xương khớp, con không biết phải làm sao.
Con chỉ biết bóp chân bóp tay cho bà nội đỡ đau hơn. Bà nội của Long là bị tiểu đường, năm nay cũng 4-5 năm rồi. Thì thuốc cũng vẫn uống là mỗi bữa luôn, sáng uống chiều. Chú thì huyết áp cao, tim thì nó hở, uống thuốc trợ tim huyết áp thì mỗi ngày luôn nha. Yếu tim nó hở 2-3 lá gì đó rồi bác sĩ không cho mần nặng, mần nó mệt, không có mần gì nổi hết. Có khi thì nhà nước hỗ trợ chút đỉnh, như nhà nước hỗ trợ gạo đồ 10 kg 20 kg, với nhà từ thiện người ta có lắm khi người ta thấy mình khổ á, ta cũng hỗ trợ cũng như hết gạo á, mình mượn sớm ghiền rồi cái rồi qua cái cuộc khổ đó cái mình có tiền cái mình trả lại, mua trả lại. Về phía địa phương cũng nắm chặt về tình hình của gia đình, hoàn cảnh của chú Tư Độ. Nhìn chung là gia đình thì thuộc hộ nghèo và hai ông bà thì lớn tuổi, hàng ngày thì phải chạy xe ôm hoặc là nhận chở các cháu đưa rước đến trường đi học. Con sợ ông bà mất, không ai nuôi con và chăm sóc con nữa. Nếu con có một số tiền con sẽ lấy đi chữa bệnh cho ông bà. Con rất là thích học môn tin học. Ước muốn của con là học thật là giỏi để ông bà được mạnh khỏe, được sống bên con. Chào ông. Rồi, chào con trai. Chào con. Dạ chào ông. Một cậu con trai rất là kháu khỉnh, cũng rất là lanh lợi, rất là tươi, đầy năng lượng ha. Mẹ con có liên lạc gì với con không? Dạ mẹ con ít liên lạc lắm. Ít liên lạc lắm hả? Rồi từ đó giờ có liên lạc, có về gì không? Không liên lạc luôn. Mẹ nó thì người dân tộc ở miền Trung nè, ít về lắm, một năm nó về lần vậy đó, về nó thăm chút rồi ngày 2 ngày nó đi. Rồi ông làm gì có tiền? Thì cũng chạy xe rồi đưa học trò, đưa cháu đi học này kia nọ, cũng chút đỉnh vậy đó. Nắng gió trở trời như Quyền Linh, Hoàng Bách này kia đi ngoài đường nắng gió gì còn chịu không nổi. Ông phải giữ gìn sức khỏe. Bây giờ ông là trụ cột trong nhà đó. Thì thuốc thì đi đây chứ thuốc bỏ trong bọc. Uống thuốc nhiều hơn ăn cơm hả? Thuốc cảm, thuốc tim, thuốc tiêu mà đủ hết. Thôi thì mình ở huyện nào vậy không? Huyện Châu Thành. Huyện Châu Thành. Đó. Bây giờ hoàn cảnh của em Long và gia đình như vậy đó quý vị. Số tài khoản cũng đang chạy trên màn hình. Quý vị hãy cùng nhau chia sẻ với chương trình một chút gì đó. Trong khuôn khổ chương trình thì có thể nói chúng tôi sẽ hỗ trợ hết sức mình. Hoàng Bách cũng vậy, Lệ Hằng cũng vậy. Ngày hôm nay chúng ta sẽ là chiếc cầu nối, chúng ta sẽ là năng lượng để có thể giúp cho gia đình vượt qua những thử thách. Thấy sao? Em buồn quá. Buồn nữa? Buồn cái không muốn tham gia chương trình luôn. Không có, em buồn xong rồi em sẽ cố gắng tham gia đua thời gian để hồi nãy em cũng đã nói là nếu mà được thì cho 3 gia đình cái giải thưởng cao nhất được không, thì chú Quyền Linh lại nói không được. Đây là luật chơi của chương trình. Sẽ cố gắng hết sức có thể. Đúng rồi, mọi người sẽ nỗ lực. Với cái sự nỗ lực đó, tới đâu mình sẽ có giải thưởng tới đó. Hoàng Bách thấy rằng gia đình ngày hôm nay cũng khó khăn đúng không? 3 gia đình đều rất là khó khăn. Khó khăn. Vậy thì làm sao để chúng ta tham gia để 3 gia đình bằng nhau hết? Cố lên nha anh. Khó đó hả? Rất là khó. Bây giờ cần sự nỗ lực của các bạn thôi. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ sẵn sàng đến với thử thách dành cho Hoàng Bách và Lệ Hằng trong Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúng ta sẽ đến thử thách đầu tiên dành cho Hoàng Bách và Lệ Hằng. Thử thách này nếu chúng ta chiến thắng trong vòng 2 phút, chúng ta sẽ nhận được quyền ưu tiên dành cho cả 3 gia đình. Nếu có quyền ưu tiên này thì gia đình sẽ dễ dàng vượt qua thử thách. Còn nếu không có quyền ưu tiên này, có đôi khi gia đình sẽ không vượt qua thử thách và ra về với 2 bàn tay trắng. Đó. Hồi nãy bây giờ mình đã cảm nhận được khó khăn của 3 gia đình rồi. Những khó khăn đó, những cái cảm nhận đó bây giờ nó biến thành động lực, sức mạnh để ta làm được việc này. Đơn giản 2 phút tách hết với con hào này thôi. Tụi tôi 2 phút ăn hết với con hào này. Ăn luôn cũng được. Có mù tạt không anh?
Có mù tạt nước tương ở đây không? Làm luôn. Mù tạt thì dễ ăn không mới ngon. Rồi, thời gian để tách thào bắt đầu. Ủa sao nó khó vậy? Cố lên. Chiến thắng không rồi do các bạn thôi nha. 2 phút thôi nha. Đồng hồ đã chạy đi ra. 2 phút. Nhanh lên. Không có chậm được đâu. Ủa sao 10 giây rồi, 10 giây đầu tiên rồi. Cố gắng lên. 20 giây. Thời gian vẫn đang chạy. 25 giây. Đó, cái quan trọng là vẫn đang chạy hết thào luôn. Nhanh lên, tất cái nào bỏ ra cái đó. 30 giây. Chúng ta còn 1,5 phút nữa. Hào còn rất nhiều, Hào còn rất nhiều luôn. Nhanh lên, cái nào không được lấy ra, nhanh lên. Càng nhanh càng tốt, cố lên nào. Phải nhanh, nhanh nhất có thể. 40 giây. Chúng ta còn 1 phút 20 giây nữa. Nhanh nhất có thể nào. 50 giây. Đó, thời gian lại đua. Đua với các bạn đó. Quyền ưu tiên này có thuộc về chúng ta hay không? Nhanh, nhanh, nhanh. Cái lên nào. 55 giây. Cố lên, cố lên. Quá áp lực rồi. Nhanh lên. Trời ơi, còn nhiều quá. Đã rồi Hằng ơi. Nhanh lên. Coi chừng thua. Cố lên. Sao vậy? Phụ bên đây coi. Phụ bên đây. Trời ơi. Nhanh lên. Phụ nhanh nhanh chút xíu đi. Cố gắng lên lên. Sao vậy? Nhanh. Còn 4 con. Ơi. Còn 3 con. Nhanh lên Hằng ơi. Còn 2 con. 2 con cũng cười. Cố lên. Cố lên. 5 4 3 2 1. Ok. Tay anh à. Trời ơi, đứt tay à. Thôi. Sao vậy Hằng? Em bị áp lực gì vậy? Em đâu, bình thường ăn không à. Bây giờ thấy cái việc mà mở hào nó khó như thế nào mà mọi người cứ. Không sao, anh đền bù cho em chơi hết đi. Áp lực thật sự luôn á. Cái này cũng chạy theo thời gian, áp lực thật sự. Ủa khó mới thi chứ, dễ quá đem tới ăn thì đâu có khó đâu. Tôi nghĩ là phải dành việc ưu tiên cho cả 3 hộ dân á, thì mình tập trung để mà hoàn thành nhiệm vụ thật là tốt. Nhưng không biết có đúng được thời gian không? Cảm ơn bác đã hỗ trợ em nha. Như vậy là nãy mình có mấy phút ta? Đọc đồng hồ đi. Cái này là 1 phút 26 giây anh. 1 phút 26. 1 phút 26 giây rõ ràng đó. Thưa quý vị, đồng hồ đã dừng lại. 1 phút 56 giây. Trời đất ơi. Phút 56 giây còn 4 giây nữa. Không sao. Dù sao thì cũng chiến thắng rồi. Rồi chúc mừng. Về cái gì? Về cái gì? Thắng thì phải không ăn mừng. Như thật rồi. Rồi. Rút đi, nhanh lên, nhanh rút ra. Nhanh. Rút ra. Giảm 5 chai nước mắm. Chúc mừng. Như vậy là 2 bạn đã vượt qua thử thách đầu tiên. Chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho 3 gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Chúng ta vừa đến với thử thách đầu tiên dành cho 2 khách mời. Còn bây giờ thì cả ba đội chơi sẽ cùng đến với thử thách dành cho các bạn nhỏ, cùng với 3 tình nguyện viên. Bây giờ thì chúng ta đã làm quen với 3 em ha. Bây giờ 3 con cùng với 3 tình nguyện viên nha. Vượt qua thử thách này với thời gian sớm nhất có thể. Đơn giản là các con sẽ vào những chai nước mắm. Đây có nhiều cái chai nước mắm 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Nói chung là 20 chai nước mắm ở đây. Làm sao mình vào, xong mình đóng nắp chai lại vào đây nhá. Sau đó mình dán cái logo của chương trình Mắm Gia Đình Việt là xong. Đội nào làm xong đủ 20 chai nước mắm đưa tay lên, chú Quyền Linh sẽ bấm đồng hồ dừng lại. Thời gian của thử thách này cộng với thời gian thử thách sau nữa, đội nào có thời gian thấp nhất, đội đó sẽ được bước vào vòng cấp 4 của chương trình. Nhớ chưa? Rồi, thật ra là quyết liệt luôn nha các con. Chuẩn bị. Thời gian dành cho các bạn. Bắt đầu. Bắt đầu, cố lên nào. Nhanh lên. Đây là thử thách dành cho các bạn nhỏ thưa quý vị. Con dán tem vào nước mắm. Dán vô tem. Dán tem lên, mình cứ tư vấn đi, tư vấn cho các bạn nhỏ. Con lấy cái bình còn lại con dán tem đi. Đúng rồi đó con, coi chừng đổ ra ngoài nhiều hết nước mắm luôn á. Con dán tem sẵn đi, con dán tem sẵn cũng được. Vô cẩn thận luôn. Đúng rồi, coi chừng đổ ra ngoài. Xong rồi mình đậy cái nắp lại, xong mình dán cái tem lên là xong.
Cố gắng nhanh lên, nhanh nhất có thể, bởi vì thời gian sẽ giúp các con chiến thắng nha. Con dán mấy cái bình còn lại luôn, đúng rồi. Đó. Cứ bình tĩnh đi, cứ bình tĩnh. Đúng rồi. Bình tĩnh từ từ. Bình tĩnh từ từ nhưng mà phải nhanh lên. Rồi cái bình nói thôi chứ phải nhanh lên. Đấy, anh cả có 3 đứa em nhỏ nữa, em nhỏ nhất 7 tháng. Dán xong hết lượt đi, dán xong hết lượt đi nào mà vào nắp. Rồi, dán để lên trên đây con, để vào trong đây. Có chân đổ nè. Đúng rồi. Dán xong để lên mâm trên cho dễ phân biệt cho con, chân lộn. Các bạn nhỏ đang đến với phần thử thách đầu tiên. Cố lên nào, cố lên. Rất là đơn giản. Cái bình nào, cái bình. Rồi để lên đây, chai nào dán xong để lên đây con. Chai nào xong để lên đây nè con. Đó, để mình dễ phân biệt. Quay cái nhãn ra ngoài. Quay cái nhãn ra ngoài để người ta thấy. Đó, đúng rồi. Anh này nhanh nhất rồi. Bên đây cũng vậy. Dán xong mình quay cái nhãn ra ngoài con, để cho mọi người thấy luôn. Quay cái nhãn ra ngoài. Ê, nhanh lên con. Đúng rồi. Phút càng nhanh càng tốt. Nhanh lên bạn. Bên đây là 4-5 chai. Bên đây là 4 chai. Bên đây là 4-5-6 chai. Đó. Xong mình xếp lên cái mâm hết nha. Càng rủi. Đó, chúng ta đang đua với giây phút cuối cùng. Bây giờ là 5 phút rưỡi rồi. 5 phút rưỡi ngang nhau rồi. Chúng ta đua coi ai về trước nào. Nhanh lên. Dán, để đằng trước hết nha con nha. Dán nắp lại, dán mặt vô hết luôn. Dán cái thương hiệu vô. Nhanh lên. Đó, còn 2 chai cuối cùng. Nhanh lên. Đây còn 3 chai. Thế nào. Nhanh lên, nhanh. Cố lên. Đó. Bên đây vẫn đang dán, chừng nào bên xong nào báo nha. Rồi, cố lên. Nhanh, nhanh, nhanh. Rồi, đúng rồi. Dán vô. Nhanh lên, nhanh. Cố gắng lên nào. Quy. Xong chưa? Để xếp vô, xếp cho hết đi, xếp vô. Này xong trước. Xếp vô hết. Cái này xong rồi Duy Linh. Mau lên, xếp vô. Vô. Quy về nữa. Xong. Bên này xong rồi. Rồi, thứ nhất. Rồi, đội thứ hai xong luôn. Không, bên này xong trước, bên này trước. Bên đây trước hả? Rồi, bên đây trước. Còn một chai nữa. Bên này rớt một chai. Bên đây trước đúng không? Bên này trước. Rồi. Theo sự quan sát khán giả thì bên đây trước, bên đây mấy giây đúng không? Dạ. Không sao, có ban tổ chức. Nửa giây. Rồi, nhanh lên, nhanh, được rồi. Cố gắng lên nào. Cái con trai nó làm. Ơi, chậm giấy, nhanh lên, ráng lên. Chút xíu nữa. Tình nguyện viên chậm quá. Thua là phải uống hết đấy nha. Rồi, dặn vô. Xếp phụ vô, mau lên. Có mùi trà đá. Nhanh lên. Vô. Chai cuối cùng. Mau lên, mau. Chưa dán được. Rồi thôi xong rồi. Mở chi nữa, dán hết trơn rồi, mở chi nữa con. Thôi khỏi dán nữa đi, được không? Xong rồi đó. Nói chung là tuổi nhỏ làm việc nhỏ, tùy theo sức của mình. Các bạn đã cố gắng nỗ lực để vượt qua thử thách chúng tôi. Còn bây giờ chúng ta sẽ công bố kết quả của 3 đội. Đội đang có thời gian cao nhất, đó là đội có 7 phút 16 giây thuộc về đội của Thu Hà. Hơi buồn chút mà chưa con. Chưa có sao hết á. Tại nãy mình trục trặc cái gì đúng không? Phải không? Rồi. Đội kế tiếp là 6 phút 26 giây thuộc về đội của Kim Long. Đội đang có thời gian thấp nhất đang dẫn đầu là 6 phút 21 giây. Chúc mừng Bảo Huy. Mình hơn nhau có mấy giây thôi. Không có lo gì hết đó con. Cái đợt thứ hai tụi con mới cố gắng, mà đợt thứ hai không sao. Có Hoàng Bách với lại chị Lệ Hằng sẽ hỗ trợ. Nếu mà thua thì hai người đó chịu trách nhiệm, đừng có lo. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Hoàng Bách và Lệ Hằng. Khó nha. Chúng ta đã thấy rằng Hoàng Bách cũng như là Lệ Hằng đã vượt qua thử thách đầu tiên bằng cách là gọi là tách hào. Bây giờ thì dễ hơn là các bạn sẽ bỏ bóng vào trên cái bàn. Nhưng mà vậy cái bàn nó sẽ có những cái lỗ làm sao mà bóng nó lọt vô cái lỗ là xong. Ở trên cái bàn có 5 lỗ, 6 lỗ. Bóng nằm trong 6 lỗ hết là xong. Trong vòng 2 phút. Thử thách bắt đầu. Cố lên. Ok, hay quá. Hay quá. Không được dùng cái tay. Đó. Gắn lên. Hay quá. Đó.
Anh để im đó luôn, chơi kỳ vậy? Hay quá. Có được mà. Ủa? Hay quá em ơi. Tiếp đi em ơi. Yeah ơi, cảm ơn. Em đừng dùng tay á, em đừng dùng cây. Kỳ vậy? Từ con anh, từ nhẹ thôi. Ok, rồi. Không chơi cây này. Chơi cây vậy không được. Không, đúng rồi, bỏ lại đi. Không được thì thôi, anh ra ăn được luôn thôi. Anh đừng có nhịt cái bàn, Trời ơi. Ráng lên nha. Còn có một lỗ nữa đó. Anh bắt đừng có nhịt cái bàn nha. Anh nghiêng cái bàn lên phía em. Lần này thì dễ hơn đúng không? Đúng rồi. Đó là chuyên nghiệp rồi. Nói chung là cái này làm tốt. High five cái em ơi. Nhưng mà cũng có bàn tay trong bóng đá đó, ta gọi là bàn tay gì đó. Cái đó là một chút tiểu xảo cho trận đấu nó thêm thú vị thôi. Chứ với cái khả năng của bé Hằng này là đơn giản. Được, cũng có khả năng lắm đó. Có khiếu đúng không? Có khiếu giật giải nè. Thôi hồi nãy em kéo rồi, bây giờ anh kéo đi. Hồi nãy có 5 chai nước mắm mà. Tùy theo trò chơi, tôi không biết trò chơi lần sau là gì. Hên xui hả? Đúng rồi, hên xui thôi. Gì đây nào? Cầm 20 cái ly luôn. Hồi nãy có dặn 5 chai gì tới 20 cái ly luôn. Mà cái chai thì nó bự, còn cái ly có chút xíu. Ủa phải lấy rồi. Lấy rồi hả? Miễn có là được rồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách cuối cùng trong ngày hôm nay. Thử thách dành cho 3 gia đình. Xin mời. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Bây giờ ba con sẽ đến với phần thử thách vô cùng quan trọng luôn. Thậm chí nó có đôi khi thay đổi luôn cuộc đời đó con. Bởi vì nếu chúng ta chiến thắng được thử thách này đó, chúng ta sẽ bước vào vòng cấp vốn. Bây giờ gia đình các con thì mỗi ngày có kiếm được 150 ngàn cũng không có. Rồi vào đây kiếm cái mấy chục triệu luôn vậy đó. Thành ra phải cố gắng ở cái thử thách này. Hai khách mời chúng tôi cũng phải cố gắng. Chúng ta sẽ có 20 cái ly nằm trong cái rổ. Nhưng làm sao để có 20 ly nằm trong cái rổ, không phải là mình cầm bỏ vô đó đâu, mà chúng ta sẽ cầm cái bong bóng. Chúng ta thổi bong bóng lên, sau ta cho nó giữ cái ly này, rồi ta ngậm cái bong bóng, buông hai cái tay ra, di chuyển về phía cầu khỉ đó, đứng đó, thảy cái ly vào cái rổ là xong. Con muốn thi trước hay thi sau? Ai muốn thi trước nè? Ai muốn thi trước? Ai thi trước? Ai muốn thi sau? Không có nào muốn thi trước hết trơn á. Dạ hai cô chú. Thôi giờ bày trắng ra bày đen đi. Em hô cho. Rồi. Bàn tay trắng, bàn tay đen, bàn tay đen. Rồi nè, hai đứa này. Quánh tu xì đi con. 1, 2, 3. Rồi con chơi trước con. Ráng lên nha con. Rồi hai con vô đi. Bùng là ngon này. Rồi chuẩn bị. 20 cái ly nằm ở kia nhá. Làm đủ 20 cái ly chúng mình Linh sẽ bấm đồng hồ dừng lại nha. Thời gian càng thấp càng tốt. Chuẩn bị 3, 2, 1, bắt đầu. Di chuyển đi, mạnh ai để làm. Mạnh ai để làm đi. Buông tay ra. Đúng rồi. Vượt qua chướng ngại vật. Làm sao giữ được cái ly qua đây được rồi. Đúng rồi. Hãy vô. Hai tên ơi, thêm vô nữa. Đây này. Hãy vô. Vô, 1 ly. Hãy đi con. Trời ơi. Cố gắng cho ta tới nơi, thảy nó vô. Chân dài, tay dài mà nó không vô nè. Nhắm nữa, thảy vô. Được rồi. Đó. 20 cái ly nha. Vô. Quá đơn giản. Trời ơi, dễ ẹt luôn. Nè, cô gái chân dài nè, tay dài luôn nè, tóc dài luôn. Thảy vô. Được rồi. Quá dễ luôn, không có thấy trò chơi nào dễ trò chơi nè chân. Giữ luôn. Đúng rồi. Cố lên. Thảy vô con. Tới đây mà còn thảy rớt nó ổn quá. Đó, vô. Chạy lên đủ 20 cái thôi nha. 2, 4, 6, 7 rồi. Vô. 8. Còn 12 cái nữa. Nhanh lên. Trò chơi rất đơn giản. Tưởng gì đâu khó. Dễ ẹt. Thảy vô. Vô luôn. Đinh. Thảy vô Long. 10. Trời ơi. Ly nó nhộng lại à. 10. Rớt là mấy cái rồi đó. 10 rồi. Thảy vô. 11. Ráng lên. 3 thành viên của đội đầu tiên, đội Kim Long. Thảy vô. 12. 13. Còn 7 cái nữa.
14. Vô hết luôn. Buông tay ra đi nha. Còn 6 cây nữa. 17. 15 hả? Trời ơi, gian quá vậy. 15. 16. Kỹ vô Long ơi Long. Gì vậy? Ok sao được? Rớt ra ngoài rồi. 16 à. Còn 4 cây nữa. Ráng lên. 17. 18. 19. Ráng lên, ráng lên. Vượt qua luôn. Liền. Vô. Thưa quý vị, và như vậy là đủ 20 cái ly rồi. 20 cái ly đã cái đổ. Còn bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến với đội thứ 2. Chúng ta vừa đến với thử thách đầu tiên của em Kim Long. Bây giờ sẽ là Huy. Huy là anh cả đúng không con? Mình là làm việc nhà cũng khó khăn rồi, vất vả rồi. Bây giờ mình cố gắng lần nữa. Nếu mà chiến thắng lần này thì nhà mình đỡ vất vả hơn con ha. Cố gắng lên. Tất cả sẵn sàng. Thời gian dành cho em Huy. Bắt đầu. Cố lên. Ráng lên nào. Giữ được cái ly. 20 cái ly. 1. Cố lên. Nhanh lên, nhanh lên. Đúng rồi, tới đây cẩn thận nha, còn chừng rơi ngoài. 3. 3 cái rồi. Nhanh lên, nhanh. Chạy nhanh lên. 4. Chạy nhanh lên, nhanh lên. Cho cái ly được rồi. Rồi, hỏi đi con. Hỏi đi luôn đi. Hỏi mạnh lên. Đúng rồi. Nhanh lên. Rồi, tới đây thầy cố gắng. Ơi. Tới rồi, phải từ từ con. Tới nơi rồi từ từ làm sao vô cái rổ nha. Quan trọng nhất là cái giai đoạn công đoạn thảy vô cái rổ thôi. Cố gắng lên Hằng. 8. 9. Từ từ con. 10. Cố lên. Từ từ. 11. 12. Nào bình tĩnh nè. Từ từ nha Huy. 13. Còn 7 cái nữa. Cố lên. 14. 15. Đúng rồi, 15 rồi. Cố lên. Từ từ. Trời ơi. 15. 10. Trời ơi. 16. Chỗ này chậm chậm nha con. Từ từ. Nhắm vô cái rổ. 17. Được rồi. 18. 19. Nhanh lên, nhanh, nhanh. Cố lên nào con. Nhanh lên. Nhanh lên. Trời ơi. Nhanh lên, nhanh lên. Cố gắng cây cuối cùng nè. Cuối cùng. 20. Dạ. Như vậy là đội em Huy cũng đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình thưa quý vị. Bây giờ còn đội cuối cùng. Xin mời quý vị. Còn đội cuối cùng là đội của Thu Hà. Cười tươi lên con. Cố gắng lên nào. Vẫn như thế, vẫn là 20 cái ly. Thời gian dành cho Thu Hà. Bắt đầu. Vẫn di chuyển thưa quý vị. Có kinh nghiệm rồi, kỳ này có kinh nghiệm rồi. Cái thứ 2. Hết rồi. Thu Hà sao vậy con? Được không con? Thả tôi vô. Hết rồi, sao đây? Thổi cái bụng đó con. Vô. Nó thổi không được. Trời ơi, con Hà nó thổi không được. Đi. Tội nghiệp quá. Hà nó không có hơi thổi không được. Chết rồi. Con. 12. 13. 14. 15. Ráng lên. 16. 17 hay lắm. 18. Còn 2 cái nữa. Cố lên nào. Sao vậy? Buông ra đi qua chỗ khác cho người ta đi. Trời ơi. 19. 20.
ngon lành. Trời ơi, sao vậy? Một cô bé quá nhỏ, hiếu hơi, hụt hơi, tội nghiệp quá quý vị ơi. Nhưng mà cuộc thi nó đành phải vậy thôi quý vị. Cuối cùng thì đội Thu Hà cũng đã vượt qua. Và đồng hồ tôi đã bấm dừng lại không biết bao nhiêu quý vị. Ngay bây giờ thì Quyền Linh sẽ công bố kết quả xem đội nào sẽ có thời gian thấp nhất. Chúc mừng cả ba đội chúng ta đã vượt qua thử thách. Cảm ơn phần hỗ trợ cố gắng của hai khách mời ngày hôm nay, Hoàng Bách và Lợi Hằng. Các bạn rất là tuyệt vời ngày hôm nay. Dù sao thì cái phần chiến thắng cũng như là giải thưởng này cũng có đóng góp của các bạn. Bây giờ thì Quyền Linh sẽ công bố đội có số thời gian cao nhất sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Đội có thời gian cao nhì sẽ nhận được 20 triệu đồng. Và đội có thời gian thấp nhất sẽ bước vào vòng đặc biệt rút logo mái ấm gia đình Việt. Hoàn cảnh nào cũng khó khăn quý vị, nhưng mà đây là luật chơi. Đội nào làm tới đâu sẽ có phần thưởng xứng đáng đến đó. Và trong chiến thắng này tôi nghĩ rằng cũng là một phần may mắn nó kèm theo luôn. Lợi Hằng ẵm con thấy sao? Quá là yêu đi, ngoan. Quá đáng yêu đúng không? Dạ. Trời ơi, con thấy ghét không? Rồi đây nó lớn lên nó sẽ xem là những thước phim này, nó sẽ thấy rằng đó, sự lớn lên của tụi con cũng một phần đóng góp của các cô chú ở đây. Và bây giờ đội có thời gian cao nhất là 9 phút 48 giây. Đội có thời gian cao nhì là 9 phút 07 giây. Và đội thấp nhất là 8 phút 32 giây quý vị. Đội V3 nhận được 15 triệu đồng. Đó là đội của Thu Hà, là đội có thời gian cao nhất 9 phút 48 giây. Chúc mừng gia đình con. Sao? Mình cố gắng hết sức rồi. Đã cố gắng hết sức. Cố gắng rồi ạ. À thấy sao Hà? Dạ vui. Con có tiếc nuối gì không con? Dạ không. Bà ơi, hôm nay bà sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Bà muốn nói gì với mọi người? Giờ tôi cũng không biết nói gì hơn. Cũng cảm ơn chương trình chứ cũng không biết nói gì hơn. Dạ. 15 triệu đồng này bà sẽ làm gì? Để dành cho cháu ăn học. Dạ. Rồi anh Hoàng Bách muốn nói gì với gia đình của em Thu Hà không? Dạ thì để dành cho các bé thì em cũng không có cái gì nhiều. Cũng xin tặng cho hai gia đình, mỗi gia đình 3 triệu đồng. Cảm ơn Hoàng Bách. Hai gia đình chưa có thắng cuộc á. Hai gia đình về nhì về ba đúng không? Dạ. Rồi như vậy là đỡ buồn. Chú Hoàng Bách đã tặng cho Thu Hà thêm 3 triệu nữa, là con có 18 triệu. Hôm nay em cũng muốn tặng cho ba gia đình, mỗi gia đình một chiếc xe đạp để hỗ trợ cho các em đi học. Mỗi gia đình chiếc xe đạp. Dạ. Vậy là ngon rồi. Vậy là chú thấy là con khoái nhất đúng không? Nãy nó khóc quá trời. Nãy khóc quá trời. Khóc quá trời luôn. Thấy thương quá. Cảm ơn Lệ Hằng đã tặng cho mỗi gia đình một chiếc xe đạp. Và bây giờ đội về nhì là 9 phút 07 giây. Chúc mừng cho đội Kim Long. Yeah. Nghĩa là đội về nhất ngày hôm nay, đội mà thời gian thấp nhất là đội của Bảo Huy. Chúc mừng. Gia đình của Kim Long sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng, cùng với 3 triệu của Hoàng Bách là 23 triệu đồng. Tôi cũng không biết nói gì nhiều hơn, rồi như bên nhà từ thiện giúp đỡ cho cháu tôi thì tôi rất cảm ơn bên nhà từ thiện là rất nhiều. Dạ, gia đình chú nhận được 20 triệu đồng, cùng với 3 triệu Hoàng Bách tặng là 23, cùng một chiếc xe đạp Lệ Hằng tặng, là hôm nay chúng ta có 3 món quà của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúc mừng chú nha. Rồi, cảm ơn. Đặc biệt gia đình em Huy thì bây giờ chỉ mới nhận được chiếc xe đạp thôi, chúng ta chưa có giá trị giải thưởng nào cả. Và bây giờ chúng ta sẽ đến thử thách cuối cùng dành cho gia đình em Huy, để xem gia đình em Huy có thể rút ra được mấy bản logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúc mừng Huy nha. Chúc mừng cho Lệ Hằng cùng với Hoàng Bách cũng đã đưa Huy vào vòng đặc biệt này.
Vòng đặc biệt chúng ta có một game để xác định xem Huy nhận được mấy logo của chương trình. Nếu như chúng ta hoàn thành thử thách trong vòng 1 phút, chúng ta sẽ rút được 8 bản. 2 phút chúng ta sẽ rút được 6 bản. 3 phút chúng ta sẽ rút được 3 bản. 4 phút trở lên thì được 1 bản. Còn hơn 10 phút thì sẽ không được bản nào. Nhiệm vụ các bạn là gì? Ở trong đây có mấy cái ống. Trong mỗi ống á, nó sẽ có cái chìa khóa. Các bạn làm sao lục ra được cái ống, cầm chạy qua bên kia, lục chìa khóa ra mở được cái đó. Trong đó có rất nhiều bao cát. Mình tiến đến cái vạch kia mình liền cho nó ngã hết mấy cái ống nhựa kia là xong. Mà chìa khóa thì nằm tùm lum không biết nằm ở đâu. Mở ra đi tìm được chìa khóa thôi. Trong rất là nhiều ở đây có một vài chìa khóa mở được. Tùy các bạn tìm được lúc nào thì hay lúc đó nha. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Tìm đi, đi qua coi mở được không. Đúng rồi. Lụm lên. Rớt chìa khóa rồi anh. Đó. Quan trọng là mở được không thôi. Tìm tiếp, không được tìm tiếp. Được rồi. Trời ơi, nhanh vậy. Nhanh vậy. Đúng rồi, làm sao ngã hết được. Ủa nhưng mà lấy được mà đúng không? Lấy về làm gì? Đúng rồi. Đem về hết đi. Đúng rồi. Thôi. Đem về. Lôi đừng khỏi vượt mức. Quan trọng là như thế nào đây? Trời ơi. Ôi. Lụm về mau lên. Đó. Ráng lên. Lụm về mau lên. Lăn nó cho nó nhanh hơn. Thôi hồi hộp quá quý vị. Cố lên. Lụm hết. Mệt quá. Ráng đi nào. Ráng lên. Ôi. Hay quá Bách. Ôi. Tiếp tục lụm về đi. Còn 3 cái nữa. Còn 2 cái nữa. Đây. Còn một cái cuối cùng. Yeah. Như vậy là đồng hồ đã dừng lại. Kiểm tra đồng hồ đi Hoàng Bách. 3 phút 32 giây. Như vậy là gia đình em Huy nhận được 3 logo của bé gia đình Việt. Chúc mừng. Được rồi con. Cuối cùng thì tất cả chúng tôi thở phào nhẹ nhõm. Mọi thử thách thì tất cả các con cùng với hai khách mời đã vượt qua rồi. Với đây còn lại bây giờ chúng ta sẽ hỗ trợ gì cho gia đình em Huy với hoàn cảnh vô cùng khó khăn. 4 anh em cùng với bà, không có ai có thể làm ra tiền được. Bây giờ chỉ còn 13 cầm cụi đi làm suốt ngày thôi. Mỗi ngày có khi được mấy trăm ngàn, có ngày không. Con thì còn rất nhỏ, tiền đâu mua sữa cho con, tiền đâu tốn tiền học phí cho con, tiền đâu cơm áo gạo tiền điện nước, nhiều thứ quá quý vị. Hy vọng ngày hôm nay thì gia đình Huy sẽ gặp thật nhiều may mắn ở phần rút logo. Chúng ta có 3 logo, tất cả sẵn sàng. Bây giờ mình sẽ chọn logo đầu tiên nào. Mời bà sẽ chọn logo nào? Thưa chương trình là tôi xin là chọn cái logo màu tím. Màu tím? Vâng. Màu tím là số 8. Vâng. Đúng không bà? Đúng. Rồi, số 8. Mở số 8 luôn. Rồi, Hoàng Bách đưa bà ra đây rút số 8 luôn. Kệ có nhiêu được nhiêu bà, qua đây nè bà. Đó, Hoàng Bách gì cùng với bà rút đi. Dạ, được cô kéo. Số đầu tiên đúng rồi. Đấy. Từ từ. Wow. Ông nhựa hoa sen. Wow. Số 50. Rút 10 triệu đồng. Đó. Bà đã có 10 triệu đồng đầu tiên. Chúc mừng bà. Tên hoa sen mái ấm gia đình Việt 10 triệu đồng. Rồi chúc mừng. Bây giờ rồi con số mấy?
Con chọn số 2. Số 2. Chọn số 2. Rồi. Số 2 đúng không con? Dạ. Rồi, bây giờ số 2 rút luôn. Con lên rút đi con. Rồi. Lên rút đi con. Đó. Ở đây đợi cô. Hai con cháu qua nào. Đâu rồi? Từ từ con cầm. Đúng rồi, nó đó. Nó đó. Vô. Ống thép Hoa Sen bền vững đến tương lai 10 triệu đồng. Ống thép Hoa Sen bền vững đến tương lai 10 triệu đồng. Một bạn cuối cùng, Huy nói đi con. Số mấy? Con thích số mấy con nói. Dạ con thích số mấy? Dạ, có mấy người? 1, 2, 3, 4. Con hỏi chú Bách với cô Lệ Hằng kìa. Số 4. Số mấy? Nói lại con, nói lại. Số 4. Bên đây số mấy? Tất cả đưa tay hết lên số mấy? Số 4, mở số 4. Rồi, mời Hoàng Bách cùng với Lệ Hằng cùng với Huy ra đây con. Rồi lấy hết luôn nhà. Cả nhà lên đây luôn. Qua đây. Lên luôn con trai. 5 cho ông nhỏ này rút, ông nhỏ rút nè. Để nhỏ rút, con cầm này đi. Cầm đi con. Đó con rút ra. Đúng rồi, rút ra. Rút ra. Rút. Mạnh lên. Mạnh lên. Mạnh lên. Mạnh lên. Rút. Rút. Ghê. Ghê. Mạnh lên. Mạnh lên. Ống nhựa Hoa Sen dẫn nguồn hạnh phúc 50 triệu đồng. Chúc mừng con. Thôi đi con. Wow. 50 triệu đồng. Tại nó nhỏ mà rút số lớn quá trời. Ẩm lên luôn. Đây luôn. Wow. 50 triệu. Mất cái mặt nhỏ luôn rồi. Trời ơi. Tuyệt vời luôn ha. Chúc mừng. Như vậy là gia đình của em Huy có tổng cộng số tiền là 70 triệu đồng. Yeah. Tuyệt vời. Huy thấy vui không? Dạ vui. Thưa quý vị, như vậy là chương trình đã hỗ trợ được cho gia đình em Huy 70 triệu. Số tiền cũng chưa lớn lắm, nhưng tôi nghĩ rằng cái tình cảm của chương trình, tình cảm của tất cả mọi người dành cho gia đình em Huy mới là lớn. Và hy vọng rằng 70 triệu này, gia đình của em Huy sẽ vượt qua những cái khó khăn trước mắt. Hằng thấy vui không? Quá vui ạ. Cảm ơn chương trình đã mời lại Hằng đến đây. Và sao lúc đầu kêu là không muốn tham gia. Nhưng mà lúc này thấy buồn quá, không muốn tham gia. Cảm ơn mấy ấm gia đình Việt đã tạo một cái chương trình ý nghĩa như thế này. Và đặc biệt là cảm ơn chú Linh là một cái ngọn lửa để thắp sáng mấy ấm gia đình Việt. Con mắt thấy sao? Quá hạnh phúc anh ơi, quá hạnh phúc. Em mơ được tham dự nhiều chương trình này nữa. Quá hạnh phúc. Một lần nữa thì cảm ơn Hoàng Bách rất nhiều. Cảm ơn Lệ Hằng đã cho chúng tôi thêm nhiều cái năng lượng để có thể hỗ trợ nhiều hơn nữa những mảnh đời trên khắp mọi đều đất nước. Cảm ơn quý vị. Còn bây giờ chúng tôi mời cả ba gia đình ra đây để nhận quà của chương trình. Rất vui và hạnh phúc. Tôi nghĩ rằng quý vị cũng đang hòa vui với chương trình chúng tôi. Tôi nghĩ rằng quý vị cũng đang hạnh phúc với tất cả chúng tôi, đặc biệt là hạnh phúc để chia sẻ với những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống này. Cảm ơn những giọt mồ hôi, những sự nỗ lực cố gắng của Lệ Hằng cùng với Hoàng Bách với ba gia đình ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Tôi chắc chắn là những gia đình sẽ luôn luôn nhớ các bạn, những tình cảm các bạn đã dành cho họ. Còn bây giờ chúng ta sẽ gửi tình cảm đó cho từng gia đình. Bây giờ thì xin mời Hoàng Bách gửi tặng 15 triệu đồng cho gia đình của em Thu Hà. Chúc mừng em. Mừng nha. Gia đình Thu Hà sẽ nhận được 15 triệu đồng cùng với 3 triệu của chú Hoàng Bách cùng với một chiếc xe đạp của cô Lệ Hằng. Chúc mừng con. Và gia đình thứ hai sẽ nhận được 20 triệu đồng. Xin mời em Kim Long. Long và ông nha. Gia đình Kim Long sẽ nhận được 20 triệu đồng và cộng với 3 triệu của anh Hoàng Bách cùng một chiếc xe đạp của cô Lệ Hằng. Chúc mừng con. Yeah. Gia đình của em Huy sẽ nhận được 70 triệu đồng cùng một chiếc xe đạp của cô Lệ Hằng. Chúc mừng Huy. Còn gia đình của em Huy thì sao? Xin mời đại diện Hoa Sen Group, anh Phạm Đình Lương, phó giám đốc nhà máy tôn Hoa Sen Phú Mỹ. Tôi xin đại diện cho tập đoàn Hoa Sen xin gửi tặng món quà trị giá 70 triệu đồng đến gia đình em. Và hy vọng với món quà này sẽ giúp cho gia đình em vượt qua được thời kỳ khó khăn hiện tại. Tôi xin hết. Cầm đi Huy. Rồi, chúc mừng gia đình Huy. Và như vậy là chúng ta có món quà ý nghĩa, đặc biệt là thêm một chiếc xe đạp của cô Lệ Hằng nữa con nhá. Hai anh em cũng sẽ cùng nhau đi đến trường bằng chiếc xe đạp của cô Lệ Hằng. Chúc mừng các con. Chúc mừng cho ba gia đình ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Còn bây giờ thì chúng tôi xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Khoa Sang Home đã đồng hành với chúng tôi. Xin chào tạm biệt. Chào quý vị. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Mái ấm gia đình, vẹn nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhớ sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con vào, từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình. Đón xem Mái Ấm Gia Đình Việt phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 và 20h45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.